Đói bụng quá. Kế bên là cái cô đang thắng top mỡ đó cả nhà. Để lát nó sôi lên chắc nó nhìn nó đẹp hơn á. Đó, trời, top mỡ thắng tại chỗ luôn. Giới thiệu với cái nhà đây là chùa Phụng Sơn Tự. Đi lùi ra luôn hả bạn? Ngày hôm nay chúng ta sẽ ở địa chỉ là 338 Nguyễn Công Trứ, quận Nhất, phường Nguyễn Thái Bình. Trước chùa kế bên sẽ có một gánh bún thịt nướng đã bán rất là lâu đời rồi, và đặc trưng ở đây chính là cái nước mắm củ kiệu. Còn như thế nào thì mời cả nhà chúng ta vào trong tìm hiểu. Cô sẽ bán từ khoảng là 12 giờ rưỡi theo như Phú biết. Đừng quên like, share cũng như là ấn nút đăng ký. Cảm ơn cả nhà rất nhiều. Tiến vô ăn trưa thôi. Giới thiệu với cả nhà đây là cô Tuyết, bán ở đây cũng là rất là lâu rồi. Cô đang bán 2 hộp mang về nè. Cả nhà thông cảm nha, diện tích ở đây nó sẽ hơi nhỏ cho nên Phú sẽ đứng ở mé ngoài để bạn mèo quay. Cô đang bán hộp này là hộp nhiêu vậy cô? Cái gì con? Cô đang bán hộp này hộp bao nhiêu? 35.000. 35.000 là hộp đầy đủ hả cô? Đầy đủ là 35, cái gì cũng 35 hết đó con. Dạ, cái gì cũng 35 hết. Rồi, đồng giá 35 nha cả nhà. Ăn thịt hay ăn mình ăn thịt hay ăn nem hay ăn chả giò gì thì cứ nói cô. Mình ăn đầy đủ đi 35.000 cho nó ngon. Gì nó ngon hơn. Dạ. Con thấy cô có bán gỏi cuốn nữa là một cuốn bao nhiêu con? 7.000. 7.000. Có bán nem cuốn nữa, nem cuốn 8.000. Có bỏ hành rồi đó nha. Nem cuốn nữa hả cô? Nem cuốn 8.000. Nem cuốn 8.000. Hay là cô sẽ cuốn giống như vậy nè con. Giống như gỏi cuốn vậy đó. Dạ. Mà có người ta chịu ăn nem. Là đúng đưa cái giờ bán của cô Tuyết là 12 giờ hay 12 rưỡi cô Tuyết? 12 giờ rưỡi. 12 rưỡi. 12 rưỡi tới 1 giờ đó con. Bắt đầu 12 giờ rưỡi tới 1 giờ. Là cô. Là cho giờ đó là có đó. Dạ. Tới 6 giờ rưỡi. 6 rưỡi chiều. Con nghe con tưởng nửa tiếng là hết. Không, nhiều khi xuống trễ một chút á. Dạ. Là 1 giờ đó con. Dạ. Dạ, có những lúc 1 giờ mới bán. Giờ cho là 1 giờ đi. Những cái ngày lễ hay ngày chay thì cô Tuyết không có nghỉ luôn. Bán đầy đủ hết. Tính ra là không có nghỉ ngày nào. Dạ. Nè, qua đây coi bên đây nè. Mỡ hành.
là không hai hộp này đi sôi ở trong ha. Làm cái tô á, lúc mà làm cái tô cô múc cái nước mắm á mới. Hay cái đặc biệt của cô nữa là ở đây là nước mắm là có củ kiệu nha cả nhà. Dạ. À. Chưa. Chả giò thì là đã được chiên sẵn hết rồi. Em với thịt nướng này cũng đã được nướng một mớ. Nướng sơ, thậm chí là thấy có nướng sơ là cô sẽ làm nóng ở ngoài bằng cái bếp. Nói chung là ở đây thì ngồi sẽ có khoảng 4-5 bàn như vậy thôi cả nhà. Đó. Và có cái xe nước của chú kế bên bán. Đấy, cái bên phải của cô thì cô sẽ để dưa leo nè, giá nè, rau nè. Ủa con thấy có lá chuối là sao vậy cô? Lá chuối là che cho nó đừng có nắng con. À, con đi che. Cột cái đầu thịt đấy. Dạ. À, để cột cái đầu thịt nữa. Có không? Có thấy không? Đó. Ôi, thịt bốc khói. Đói bụng quá. Kế bên là cái cô đang thắng tớp mỡ đó cả nhà. Để lát nó sôi lên chắc nó nhìn nó đẹp hơn á. Đó, trời, tớp mỡ thắng tại chỗ luôn. Cái này chả giò thịt với nem mình bán lẻ là như thế nào cô? Thịt nem thì 10.000 cây con. Thịt nem 10.000. Cái nhân cây 10.000 vậy đó. Dạ. Còn kia là 5.000. 5.000 chả giò. Rồi. Rồi. Mời cả nhà cùng xem tô đầy đủ của mình nha. Ba tô 105 với mấy 2 cây thịt phải không con? Có chả giò gì không? Không phải không? Rồi 125. Thịt với nem là chín rồi đó, nhưng mà cô vẫn để vô để làm nóng lại rồi cô mới để ra cắt trên cái tô mình đó. Dạ. Bún bánh hỏi cô bán thêm là bao nhiêu cô? Bánh hỏi là 40. Còn bún là 35. Dạ. Bánh hỏi là 40. Mà thí dụ ai mà ăn thêm bún thêm bánh hỏi mình có tính tiền thêm không cô? Cộng chung với nhau hai thứ đó hả? Dạ. Vậy là con mình cút cái kim cút mà. Nhưng mà cô cho cũng bún nhiều đó cả nha. Trời bún luôn á. Này nhiều lắm á. Thường có ai mua thêm ăn tô rồi xong cái mua thêm bún lẻ không cô? Có chứ. Bạn cô bán gì? Mấy ngàn? Ít thì 5.000, ăn nhiều thì 10.000 thôi. Dạ. À, bún thêm 5.000. Thì theo một người thì thêm 5.000 thôi. Dạ. Ta đi 2 người thêm 10.000. Đây. Cô làm chậm chỗ này cho con quay với nha. Đó, đường chua, mỡ hành, chén nước mắm, củ kiệu. Nãy giờ quên hỏi cô tính cô bán cái này là bao nhiêu năm ở đây rồi cô? 40 năm. 40 năm. Rồi có ớt luôn rồi nha. Xong luôn. Dạ không ăn rồi cô. Dạ cuốn cô cái cuốn á là cô nói là thường là vắn thì cô mới cuốn được nha cả nhà. Cái nem cuốn á, chứ còn đông quá là cô cuốn không được cái nem cuốn nha. Giờ sợ kêu cái đó ra đó hồi mọi người xem rồi mọi người mốt muốn thử cái đó thì nhớ cái đó nha. Đây, sau khi thắng tớp mỡ xong thì bây giờ đã có một thau mỡ hành. Đó. Tô chứ nói thau là bự quá.
gọi là di dời địa điểm cả nhà ơi. Thì nãy định ngồi bên kia mà bây giờ một cơn mưa đi qua để lại. Nói chung là cái chợ quầy gỗ bán cô cũng nhỏ thôi, không có phải là lớn đó, cho nên nếu mà bị mưa là mình ngồi ở đây nha. Bây giờ chắc là Gia Phú Gia Mèo xin mời cả nhà cô chú anh chị và tất cả các bạn ta thưởng thức tô bún thịt nướng của cô Tuyết. Rồi thử nước mắm chứ nghe. Nước mắm kiệu hay ớt. Bây giờ nó có cái ớt vô rồi. Giờ hơi quá tay không ta? Không. Wow. Rồi cái ớt vô. Nó là chan nước mắm này nó đậm đà vô cùng. Tại vì cái chất ngọt từ cái củ kiệu ra nữa nha. Cho nên cái hương vị nó rất là đặc trưng. Và nó nồng nàn. Chan nước mắm này rất là nồng nàn nha. Tô bún 35.000 nha cả nhà. Bún nhiều, có thịt nè, chả giò nè, nem nè, chả đá. Mình gọi thêm. Nói chung là bữa nay ăn về thì nó sẽ gọi là đậm chất Sài Gòn. Bây giờ chan vô nha. Này đúng đậm chất Sài Gòn rồi đó. Đó, để lên về chụp cái đẹp nè, cái tô. Nguyên trâu luôn. Đó. Nhớ kêu nó cắt bỏ vô intro nha bạn ơi. Rồi. Ưa rồi đó, thấy chưa cả nhà. Đây. Mình nghĩ là cái tô này bữa nay cả nhà, cho những ai mà bữa nay tô này đúng chuẩn rồi ha, đúng chuẩn cho những ai thích ăn cay ha, nhìn tới rất là hấp dẫn. Có ớt, có củ kiệu, quay giả đẹp nè. Đó cả nhà thấy chưa, vỉa hè thì như vậy đó, nhỏ nhỏ vậy. Quay cũng là rất là khó rồi. Thực ra thì có những cái món chay đôi khi là Phú không có nhớ cái ngày, hoặc là nhiều khi đi ngay cái ngày chay nó rất là đông, không có quay được cái gì hết luôn đó nha. Cái món chay bán ngày chay rất là đông luôn, giờ họ bán liên tục rộn nhiều lắm. Thì đi thì quay, nếu mà muốn mà tụi mình quay thì quay vẫn được thôi, nhưng mà nó sẽ không có đầy đủ về cái hình ảnh cũng như là cái món ăn. Nếu tới đó mình chỉ mua mình ăn, mình trải nghiệm thôi thì nó sẽ không đủ hấp dẫn để gửi đến cho cả nhà. Ôi, văng. Nói chung là giờ chỉ có góc này là có mình là không bị văng nhiều hết đó. Đúng rồi, có bên này không bị văng thôi. Đúng nghĩa là Nó đã bị không bị văng nhiều thôi. bây giờ cô bị dồn kìa. Đó. Buôn bán vỉa hè là vậy đó nha. Cái mắm nó thấm đều hết. Lúc mình nếm thì nó nồng nàn, bây giờ nó thấm đều hết, ăn nó rất là vừa vị luôn. Một chút chua. Vừa nếm vào thì cái chút chua nó chạm lên đầu lưỡi của mình. Chả giò. Không trước không? Ngon. Nói chung ai không ngại cái việc ăn vỉa hè thì ghé đây thưởng thức tô bún của cô nha. Bán lâu đời rồi. Nó nước mắm củ kiệu thần thánh. Củ kiệu. Theo Vũ thấy thì ở cô không có cái nước mắm không. Để Vũ hỏi coi. Một lát Vũ sẽ hỏi rồi Vũ sẽ chia sẻ ha. Đó. Cô ơi, có những người mà không thích ăn củ kiệu á, cô vẫn có cái nước mắm riêng hả cô? Có chứ con. Dạ. Rồi, vậy là không có sợ nha cả nhà, mình có cái nước mắm riêng để mình thưởng thức. Vô tiếp. Cầm lên kìa. Ăn cái mắm đúng là nó nếm ở ngoài á, cái ớt nó cay, nhưng mà bỏ vô đây thì nó đỡ rồi, nó chỉ nguyên cái dành miệng thôi.
Đây nem. Nem chấm rồi này. Cầm như này. Đó. Thơm, ngọt, nó không có bị khô cái này cái nem á. Một phần là do mình chan nước mắm nữa nó thấm vô nên nó ngọt ngọt. Ủa cái mắm này với cái mắm kia nó khác gì không bạn? Nó có củ kiệu nó ngọt hơn phải không? Tại vì cái chất ngọt trong cái củ kiệu á nó sẽ hòa ra và có cái chua chua của củ kiệu nữa. Nói chung đây là ai mà đã lần ăn củ kiệu rồi thì khi mà phối với nước mắm nó sẽ ra một cái hương vị rất là ngon. Đó, cái quậy của cô nhỏ xíu vậy thôi cả nhà. Nhìn cô cũng như Nhà thấy tô bún này sao? Ở quận Nhất thì Phú thấy là 35.000 với một cái tô nó cũng đầy đủ thì cái giá nó cũng hợp lý nữa nha. Đúng thật. làm suy nghĩ nhiều. Thịt ăn không bị khô, răng. Cô ướp cái gì biết không? Có một cái vị mà mặn dịu. Trước này để cười Ngon. gừng nó là gừng luôn. Em từ ngày xưa rồi gì nữa. Đó. À đấy. Có. Cái này cũng ngồi về dĩa hè những cái chai. Giá 351 Trà đá. Ai bảo tôi ít. Ăn miếng cuối nha. Cười nhiều người ăn người. Bún này là ăn no luôn mà. Ủa mấy chuyện đang quay hả? Có nem nướng lên đây. Ngày được bắt sóng danh nào anh hỏi. Rồi gắp miếng bún miếng thịt. Tất xếp này nhá. Đường nào cũng vô mồm á. Đúng. 351. Em ngắm rồi 351. 351 này chơi mấy tháng rồi. Chơi này tháng rồi, pháo này chơi lâu nữa. Pháo là tiền nhiều chơi lâu nữa. Rồi xong rồi cả nhà ơi, xin phép gửi xíu nha cả nhà, tại ngồi nãy giờ nó hơi ngộp ngộp với lại cay quá. Rồi ngày hôm nay để chia sẻ một địa điểm bún mà bán cũng khá là lâu năm ở Sài Gòn để chia sẻ đến cả nhà. Thì bây giờ mình đánh giá tổng quan một chút xíu thì về chỗ ngồi thì nó sẽ hơi gò bó cho cả nhà, nếu mà ai mà yêu thích sự thoải mái thì chúng ta mua về. Về cái hương vị ở đây thì nói chung là nước mắm, nói chung là nó có đầy đủ vị mặn ngọt chua cay rất là vừa phải, hòa quyện với nhau và ăn rất là đậm vị. Trong cái tổng thể cái tô đó thì cái chả giò ăn giòn giòn, nãy Phú ăn kỹ thì cái chả giò nó lúc ăn thì nó giòn, và nhưng mà khi nhai thì cái chả giò ở đây của cô ăn thể cá nhân của mình thì cảm thấy nó sẽ hơi ngán một tí xíu. Rồi cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip nãy giờ nha. Ai đã từng ăn của cô cho mình xin bình luận, và mọi người thấy cái clip này như thế nào, có cái gì mọi người cũng comment ở dưới để chúng ta cùng bàn luận nha. Cảm ơn cả nhà rất là nhiều. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn vì chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà ở những clip hấp dẫn kế tiếp.